Xin chào anh em, hôm nay mình triển khai bộ keycap là Rachel No Red Raw anh em nhé. Phải thì có profile là Cherry. Thế thì là PPT, kiểu in này sắp keycap thì rất là dày dặn như thế này. Ngoài thì có cực kỳ nhiều nút, 3 hay keycap rất nhiều nút để anh em chơi cái vào trong lúc. Chúng ta có cả Space 7U, thêm cái Space 7U màu trắng ngà đấy. 2 tông màu nha anh em nhé. Ví dụ anh em muốn đổi thì có tận 4 cái Space cơ. Cụm mà Space ngắn cho Rare Alice cũng có 2 bộ đấy. East Winter cũng có đấy. 5 pass cho Food Side đổ xuống. Ở đây chúng ta có hàng phím F để anh em ví dụ chơi layout TKL. Tổng thể khi mà lên phím ấy, cực kỳ đẹp. Bộ này thì khá là đẹp bởi vì phối cả màu xanh với cả màu vàng nên lên phím rất là nổi bật. Anh em có thể bấm lô hàng bên dưới để mua hàng nhé. Cảm ơn anh em.